Đến Lào du lịch chắc chắn rằng ai cũng chọn cho mình những điểm đến như cố đô Luang Prabang, thủ đô Viêng Chăn hay Vang Vieng. Nhưng đã từng có ai dành cho mình một chuyến đi thuyền truyền thống Lào trên sông Mekong chưa? Trong tập phim hôm nay, mình sẽ chia sẻ về những trải nghiệm cùng hành trình 2 ngày ngồi thuyền truyền thống Lào ngược dòng Mekong từ Luang Prabang sang biên giới Thái Lan nghe. Hôm nay là buổi sáng cuối cùng ở Luang Prabang rồi. Hiện tại thì tụi mình đang ngồi trên xe túc túc để đi ra bến thuyền. Từ đây thì tụi mình sẽ có 2 ngày trên thuyền để tới Viet Sài và kết thúc cuộc hành trình ở Lào và chuẩn bị cho một hành trình mới ở Bắc Thái Lan. Mình đã tới bến tàu rồi. Bây giờ chắc tầm khoảng 7 giờ. Các bạn có thể thấy bến tàu ở dưới này nè. Đây là những cái thuyền mà tụi mình sẽ đi dọc theo sông Mekong trong 2 ngày sắp tới đây. Sao đi? Hiện tại thì bây giờ tụi mình đã mua vé slow boat xong rồi. Nếu mà các bạn mua vé luôn cả hai chặng á, có nghĩa là từ đây tới Huế Sài luôn á, vé có giá là 210.000 kíp. Nhưng mà hiện tại thì tụi mình mới mua vé một chiều đi từ đây tới Bắc Hàn. Rồi đây là cái thuyền tụi mình sẽ đi vào sáng nay đây. Slow boat, thuyền truyền thống Lào là loại thuyền thân dài. Người Lào thường dùng thuyền này để chuyên chở khách và hàng hóa. Slow boat phổ biến ở Lào bởi vì một phần thì giao thông đường bộ chưa phát triển và cũng bởi vì tập quán của người Lào thường xây dựng các bản làng thị trấn dọc theo bờ sông. Bắt đầu thì bọn mình có hơi do dự một tí vì giá vé khá là cao mà chỉ đi đến mỗi biên giới. Nhưng mà từ khi bắt đầu mà lên tàu mà nhìn thấy những cái nắng và nhìn thấy rằng bên bờ dòng sông Mekong hiện ra ấy, thì mình cảm giác cực kỳ đáng tiền. Bất cứ một người nào đi du lịch mà đi qua từ Lào đến Bắc Thái nên thử cái đi tàu chở như thế này, là một cảm giác, là một trải nghiệm cực kỳ đáng giá. Tiếng máy động cơ cứ ồn ồn đều đều, chẳng mấy chốc mà gần như toàn bộ khách trên thuyền đều được ru ngủ. Chỉ đến khi thuyền cập ở các bến ven sông thì các vị khách mới bị đánh thức bởi tiếng cười nói, tiếng nô đùa của tụi nhỏ ở bên sông. Dân cư ở Lào thật sự rất thưa thớt. Lâu lâu ven theo triền sông mình mới thấy những bản làng nhỏ với cuộc sống đơn sơ, nhà sàn, trâu nằm thả bóng ven sông. Cũng phải thôi, dân số ở Lào chỉ vào khoảng 7,3 triệu người, còn ít hơn cả dân số thành phố Hồ Chí Minh với gần 9 triệu người nữa. Mật độ dân số ở Lào thì cực kỳ thấp, chỉ vào khoảng 32 người trên 1 km vuông, trong khi đó con số này ở thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 4.300 người trên 1 km vuông. Hiện tại bây giờ đang là 2 giờ chiều, thuyền của mình vẫn đang trên đường đi tới Bắc Bang. Và có một cái lưu ý cho các bạn là thuyền này không có dừng lại buổi trưa tại các điểm trên bờ để cho mình ăn trưa. Vì vậy các bạn một là chuẩn bị trước đồ ăn mang theo lên tàu, hoặc là có thể nhờ nhà tàu chuẩn bị đồ ăn, nhưng mà cái giá ở trên tàu thì khá là mắc chứ không có được tốt. Do đó mình thấy là đa số mọi người đều chuẩn bị đồ ăn đem theo. Sáng nay trước khi đi mình cũng đã biết cái thông tin này rồi, nên là mình đã ghé qua Morning Market để mua trước một ít đồ ăn đem theo trong 2 ngày đi đường ở đây. Và bây giờ 2 giờ chiều thì mình cảm giác khá là đói rồi nên là mình sẽ ăn đây. Sáng nay mình có mua một cái phần bún như là bún mắm trộn ở Việt Nam vậy á. Mình chỉ du lịch Lào trong khoảng thời gian không dài, nhưng cũng đủ để cho mình cảm nhận về con người Lào rất hiền hòa. Cảm nhận sự hiền hòa và thanh bình đó là từ trong tâm khảm. Sau hơn 8 giờ ngồi trên tàu thì tụi mình bây giờ đã đến được Bắc Hàn. Ôi, các bạn có thấy cái hoàng hôn ở phía sau mình không? Thật sự là rất là đẹp các bạn. Tối nay thì tụi mình sẽ nghỉ lại ở Bắc Hàn Town một đêm.
để sáng mai 8 giờ sáng sẽ bắt đầu hành trình. Vì hoàng hôn hôm nay ở thị trấn nhỏ này quá đẹp nên mình và Tú chưa vội rời bến thuyền tìm chỗ nghỉ ngơi mà nán lại chơi với tụi trẻ con, rồi bay drone ngắm những tia nắng ấm cuối cùng trong ngày. What a life, man, what a life. Bắc Peng là một thị trấn nhỏ của tỉnh Udomxai, phía Bắc Lào. Bắc Peng như một trạm dừng chân cho những chuyến tàu chậm từ Luang Prabang đến Huê Sài và ngược lại. Vốn là tuyến đường thủy được rất nhiều du khách quốc tế lựa chọn trong hành trình du lịch Đông Dương của họ. Hầu hết các thuyền đến Bắc Peng vào chiều tối, nên tất cả du khách đều qua đêm trong thị trấn trước khi trở lại thuyền vào sáng hôm sau. Vậy nên mình có cảm giác thị trấn này sống và phát triển là nhờ kinh doanh dịch vụ lưu trú cho khách quốc tế, đủ các loại hình từ bình dân đến những khách sạn, resort cao cấp. Chào các bạn, sau một đêm ngủ lại ở Bắc Peng thì bây giờ tụi mình sẽ đi ra lại bến thuyền để mua một cái vé mới đi từ Bắc Peng đến Huê Sài. Ở đây đối với mình cảm giác ở Bắc Peng này nó là một cái trấn giống như là trạm trung chuyển thôi, trạm trung chuyển cho những cái chuyến tàu đi từ Luang Prabang đến Huê Sài. Thì toàn bộ mình thấy chủ yếu là dân du lịch giống như tụi mình sẽ lưu trú lại đây, chứ còn người dân địa phương họ mình cũng chưa biết là nghề truyền thống ở đây của họ là cái gì, hay là cái trấn này chỉ được mở ra để cho phục vụ dân du lịch giống như tụi mình nghỉ lại một đêm trước khi đi. Đây là quan cảnh của cái guest house nơi mà tụi mình nghỉ, nó cũng nhỏ nhỏ luôn. Phòng tụi mình ở chỉ có giá 40.000 kip. Đây là có lẽ là nơi mà lưu trú mà mình đã từng ở mà rẻ nhất ạ. Bây giờ mình đang có mặt ở trên tàu từ Bắc Peng đi đến Huê Sài. Mình phải nói là công nhận mình rất là ngưỡng mộ mình vì mình canh rất là chuẩn. Thì hiện tại bây giờ sau khi mà đến biên giới của Lào với lại Thái Lan thì mình sẽ không dùng tiền Lào nữa. Và sau khi trả tiền vé xong thì hiện tại mình đang còn được 25.000 kip, nghĩ là có thể đu đủ để cho mình mua một cái gì đó. Nhưng mà hiện tại thì sẽ phải ăn uống tiết kiệm chút xíu. Đây là buổi trưa và buổi sáng của mình. Mình có buổi trưa là sẽ có một hộp mì, buổi sáng mình sẽ ăn chuối. Cuộc sống của dân backpacker nó như vậy đó các bạn. Đôi khi sẽ ăn rất là xa nhưng mà đôi khi sẽ phải tiết kiệm. Nói vậy thôi chứ thật ra thì do là ở Bắc Peng này buổi sáng cũng không có gì để ăn hết. Hoặc là bạn lựa chọn mì gói hoặc như thế này còn hơi sang chút xíu á, dậy sớm chút xíu thì vô cái nhà hàng ẩm thực bên trên kia thì một phần ăn nó 40.000 kip, mình không có đủ tiền, mình thôi tiết kiệm chút xíu. Vậy nha, giờ ăn sớm ăn chuối đi. Đi lại giữa tuyến Luang Prabang Huê Sài này có hai phương tiện chính là tàu nhanh và tàu chậm. Tàu nhanh thì khá giống với lại mấy chiếc bo bo ở miền Tây quê mình á. Tàu này đi nhanh nhưng không an toàn mấy vì thân nhỏ, mà khúc sông Mekong ở Lào thì nước lại chảy xiết nhiều gành đá, nên thường chỉ có dân địa phương sử dụng thôi. Khách du lịch quốc tế đều chọn tàu chậm, chủ yếu là để thư thả quan sát cuộc sống người Lào dọc theo ven sông. Mà chính chiếc tàu này cũng là một trong những loại hình truyền thống mà du khách quốc tế rất là muốn trải nghiệm tại Lào nữa. Sau hơn một ngày ngồi thuyền thì đám du khách ba lô tụi mình cũng bắt đầu quen nhau và trò chuyện với nhau nhiều hơn. Từ mấy cô cậu bé dành cho mình một chuyến đi gap year, rồi cô bạn người Pháp này thì đi một mình. Có mấy bạn người Tây Ban Nha và Ý nữa. Rồi có thêm một anh nhiếp ảnh gia mà sau này tụi mình còn có dịp gặp lại ở Pai Canyon, Thái Lan nữa. Ngồi thuyền có nhiều thời gian nên mình quay luôn clip chia sẻ về tip chuẩn bị đồ khi đi du lịch bụi dành cho các bạn nữ. Rồi mình còn chia sẻ những trang thiết bị quay phim chụp hình mình mang theo trong các chuyến đi. Tuy nhiên vì là quay trên tàu thì bị tiếng ồn động cơ khá là lớn nên mình không đưa vào clip này.
Nếu các bạn thích mình chia sẻ về phần này thì hãy để lại bình luận ở dưới clip này nha. Mình sẽ làm clip chia sẻ tường tận hơn về kinh nghiệm chuẩn bị đồ và các trang thiết bị trong các hành trình khác nhau, từ du lịch bụi đến du lịch theo tour nghe. Rồi thì đến lúc cũng phải chia tay Lào để đến với hành trình mới. Mình thật sự dành nhiều tình cảm cho đất nước này. Lào không có được tự nhiên ưu đãi cho những cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp như ở Việt Nam hay Thái Lan. Cách người Lào làm du lịch cũng chưa tốt. Giá cả sinh hoạt ở Lào thì còn quá chênh lệch giữa dân địa phương và khách du lịch. Chi phí cho một chuyến đi Lào từ Việt Nam có thể còn mắc hơn là đi sang Thái Lan nữa. Nhưng mình sẽ đề xuất Lào cho những ai mong muốn một chuyến đi để tìm kiếm sự bình yên, để xây dựng lòng tin rằng thế giới này còn rất nhiều người đẹp. Cái đẹp thật sự xuất phát từ tâm hồn đẹp. Giờ tụi mình đã đến bến tàu ở Vê Sài rồi, chuẩn bị đi thôi nha. Đây, chào mọi người. Rốt cuộc là mình cố gắng tiết kiệm tiền là đúng. Tại vì bây giờ sau khi mà mình xuống cái bến thuyền xong rồi thì mình sẽ cần phải đi túc túc đến biên giới. Và tiền đi túc túc này sẽ là 20.000 kíp cho một người. Hoặc là nếu như bạn trả bằng tiền bạc thì nó sẽ là 80 bạc. Đôi khi tiết kiệm là có lý do. Ôi, chưa bao giờ mà đi du lịch mà tiền nó chặt tới vậy luôn. Rốt cuộc là mình sẽ còn dư được 5.000 kíp để cầm về làm đồ chơi. Sắp đến biên giới Thái Lan, mình có chút hồi hộp vì năm 2018 mình đã từng đến Thái Lan và bị giữ tại an ninh sân bay thẩm vấn hơn 1 tiếng đồng hồ do là mình trùng tên với lại một nhân vật trong blacklist của người Thái. Kể ra thì có bộ cái tên Bùi Việt Hà của mình cũng nổi tiếng dữ thần ha. Hiện tại thì bây giờ mình đã đến cửa khẩu giữa Lào với Thái Lan rồi nha các bạn. Đúng như dự đoán là mình bị giữ lại ở cửa khẩu để hỏi thêm thông tin. Tuy nhiên là do có sự chuẩn bị giấy tờ từ trước nên là lần này dù được gặp anh đồn trưởng rất là đẹp trai thì mình vẫn đi qua cửa khẩu khá là suôn sẻ. Chào các bạn, hiện tại bây giờ đang là 9 giờ 15 phút giờ Thái Lan, là khi mà các bạn từ Lào đến Thái Lan bằng cửa khẩu từ Vê Sài đi bằng slow boat thì thường slow boat sẽ đến bến thuyền tầm khoảng 5 giờ chiều. Và nếu mà các bạn đi bus từ bến thuyền đến cái cửa khẩu thì cũng đã hơn 6 giờ, khoảng 6 giờ rưỡi. Thời gian đó là nó đã overtime rồi. Bắt đầu từ 4 giờ chiều là đã overtime rồi, thì khi mà các bạn vượt qua hải quan ở cửa khẩu bên Lào các bạn sẽ phải đóng thêm tiền là 10.000 kíp cho việc là overtime. Rồi sau đó là nếu mà các bạn đi qua cửa khẩu của Thái Lan xong rồi thì do là cái thời gian là khoảng tầm 7 giờ tối sẽ không còn bus đi từ Chiang Khong đến Chiang Rai nữa. Vì vậy các bạn bắt buộc là sẽ phải thuê, người ta sẽ gửi với bạn là thuê một cái bus từ cửa khẩu đi vô tới town. Nhưng mà vì lý do là cũng quá giờ rồi, nếu như bình thường các bạn đi trước 6 giờ tối thì cái giá vé bus đó là 60 bạc. Còn do là hơn 6 giờ tối rồi thì bạn sẽ phải đi cái bus đó với giá là 100 bạc. Thì tới đây mình thấy là có nhiều điều không hợp lý. Tại vì tụi mình đang cố gắng vượt qua cửa khẩu để đến được Chiang Rai trong tối nay nên là xử lý những tình huống như vậy. Nhưng mà rốt cuộc là tụi mình vẫn không thể tới Chiang Rai được trong tối nay, bởi vì sau khi mà qua được hải quan Thái Lan rồi thì sẽ không có bus đêm đi từ Chiang Khong đến Chiang Rai. Do đó là tụi mình phải vô cái town. Tiếp của mình ở đây là như sau. Nếu mà các bạn đi từ Lào sang Thái Lan chịu khó ở lại bên Huê Sài một đêm, không nhất thiết phải cố gắng vượt qua biên giới Thái Lan làm gì cả. Tại bởi vì sáng hôm sau chúng ta mới vượt qua biên giới từ Lào sang Thái Lan thì chúng ta sẽ không mất 10.000 kíp cho việc là overtime, và cũng không mất 100 bạc cho việc là đi bus từ cửa khẩu vào town. Không có cần thiết là phải tối đêm tối mò tới Chiang Khong rồi lại đi kiếm phòng rồi ăn tối trễ, nghỉ ngơi trễ. Và thêm một cái nữa là cái quãng đường đi từ cửa khẩu phía Lào sang cửa khẩu bên phía Thái Lan là một quãng đường rất là ngắn. Nếu mà các bạn muốn tiết kiệm thì các bạn hoàn toàn có thể đi bộ, không nhất thiết phải đi một cái bus làm gì cả. Rồi bây giờ là đã 9 giờ rưỡi tối rồi, thì mình bây
bây giờ sẽ nghỉ ngơi thôi, mà mình hy vọng là ngày mai mình và Tú có thể tìm được cái phương án tốt nhất để đi đến Fuji Pha một cách dễ dàng và thuận lợi nhất. Vlog ngày hôm nay kết thúc tại đây nha. Tự nhiên mình gặp một cái nhóm đang nướng ở đây, mình cứ nghĩ là các bạn ấy bán đồ ăn nhưng mà rốt cuộc là không phải. Các bạn ấy chỉ là đang nướng và ngồi ăn chung với nhau thôi. Thế là mình với Tú lại hỏi coi mấy cái món nướng thì bán bao nhiêu tiền. Thế là các bạn ấy cho luôn, mỗi đứa một xiên, ăn chống đói. Ngon không Tú? Ngon. Món ăn đầu tiên trên đất Thái.